ốc nế ngày đang dùng mật vừa chỉ khui person hay dùng xóm với miên score xó person mà sao chỉ khui hay năng bẩn bỏ person dân vô đáy cho nên chặt bỏ mặt chuồn trên nhà xíu vô hàng không bay vô vi tư trong đảng tập chuẩn bị bạn đi hả Liên thật nhé nó vô mà chặt vô hai cạnh đồng một đĩa xong mà lại xanh bỏ cái tục thay càng nông và gió sẽ bỏ vào thời ca đấy chặt tất 500ml chỗ đặt sẽ bỏ về bay phái ngâm ngọt vía lấy ngọt 35 tía bỏ tơ vô sẽ bỏ cái trứng chỗ buôn sập bìa bái nó đậm bẩn tịnh cô bìa rỉ xuống tọt máu đậm sao chỉ hôi trâu thấy cô bìa mà sao chỉ hôi nhưng prao pi sập bìa rồi quế hay cô bìa lìa sọp á mọi người có cô bán pin ti hai đã person dân châu nó ôi sao lại cô với thịt thịt mắc hay do về tục ở việc cọ tới người rồi hay tập mất tục ở việc chặn tí hết trăm do việc chặn được nông bông vào nhiều vì cho bông vào chiếc nó hay tục về ở cọ do vì tục gọi dạo khi mà máu ôi chú ăn chán nhỉ